Xin chào các bạn. Hôm nay mình trình bày cách làm bánh tráng dày với gạo lứt và mè đen. Khỏi cần phơi nắng cũng khô. Bánh có thể ăn nướng hoặc chiên. Bây giờ mời các bạn theo dõi. Mình sẽ làm với 300g gạo lứt. Thực ra cái công thức này mình cho các bạn là 300g nhưng mà mình làm là 600g. Bởi vì quá nhiều cho nên mình cắt đôi ra, chỉ cho một cái số nửa công thức thôi. Gạo sau khi cân xong thì mình sẽ đem ngâm với nước. Bạn ngâm là gấp đôi số nước, tức là 300g gạo thì mình ngâm với 600g nước. Rồi mình sẽ mình lấy nguyên cái nước đó luôn. Rồi mình bỏ thêm 300g nước nữa, mình đem mình xay. Xay cho đến khi mà bạn thấy nó mịn. Máy mình thì công suất mạnh, thành ra mình xay nó chỉ khoảng 1 phút là xong. Cái loại gạo này nó rất là đặc luôn, thành ra nếu mà bạn thấy máy mà yếu á, thì các bạn có thể bỏ thêm nước. Bạn thấy nó ra giống như là cháo đặc luôn á. Rồi sau khi xay xong thì mình bỏ bột năng vô. Bột năng thì để làm tráng được mình sẽ tráng chảo. Thì để tráng được trên chảo thì mình cần 150 bột năng, tức là 50% so với cái gạo lứt. Rồi bạn thêm vô là 200g nước, từ 200 tới 25g. Nhưng mà trước tiên bạn phải thêm vô ít hơn cái số đó rồi từ từ mình cho thêm vô. Bởi vì nó đặc thì bạn có thể cứu được, chứ nó mà loãng một cái là mệt lắm. Rồi để cho nó khỏi lợn cợn á, thì mình bỏ qua cái rây. Như vậy á thì mình đã xài là 300 gạo ha, 150 bột năng, tức là tổng số mình xài là 450. Và nước thì mình xài là 600, mình ngâm rồi mình xay cộng thêm 300 nữa là 900. Rồi mình pha với là bột năng mình thêm 200 nữa, tức là 1001. Như vậy là cái tỷ lệ nó gần là 2,5 nước cho một bột. Gần 2,5 nước cho một bột. Đó, bạn thấy không, nó lợn cợn vậy đó. Rồi mình sẽ cho vô cỡ 2% muối, tức là cỡ 1 muỗng cà phê muối. Mình đã bỏ vô rồi. Và đường là nửa muỗng canh đường, cái đó là tùy thôi. Các bạn muốn ăn cho mình thì mình không bỏ. Lần này mình không bỏ đường, nhưng mà các bạn muốn thì bỏ vô nửa muỗng canh đường. Rồi từ 1 tới 2 muỗng canh mè đen. Bạn không muốn bỏ mè đen, bạn bỏ mè trắng cũng được. Mè này chưa rang, tại vì sau này mình còn nướng lên. Sau khi trộn các thứ xong thì bạn đậy lại để cho nó nghỉ cỡ 30 phút. Sau 30 phút thì mình bắt chảo lên bếp, lửa trung bình. Chảo nóng, lần đầu tiên thì mình quẹt vô tí dầu, sau đó không cần quẹt nữa. Đây là cái sai lầm của mình. Bạn để ý, bạn thấy mình để cái chảo ngay trên bếp để mình đổ bột vô. Thì sau qua cỡ 2-3 lần mình mới rút kinh nghiệm. Đó, bạn thấy bột rất là đặc, mặc dù cái số lượng nước của mình đã xài là 2,5, gấp 2,5 luôn á. Rồi mình đậy nắp lại cho nó chín. Rồi này, sau khi nó chín rồi thì mình ập ra mình lấy. Nhưng mà lần này mình có một cái mẹo để lấy ra. Cái này không phải là do mình nghĩ ra, mà mình thấy người ta làm mình bắt chước. Và nhiều người làm như vậy, thành ra mình không biết người nào đã phát minh ra cái cách này. Mà chắc chắn mình nhấn mạnh với các bạn là nếu không có bột năng, nếu làm hoàn toàn là bột gạo lứt là không có tráng được.
Mình thử và hư cũng cả 100 gram bột á, không có tráng được. Thì mình cứ thêm chứ lúc đầu mình quyết tâm á, là mình làm 100% bột gạo lứt, nhưng mà không có được. Mình cứ thêm tới cái mức là phải 50% bột năng á, thì nó mới lấy bánh ra được. Không thôi thì mình lấy ra nó rã. Cái đó là mình chia sẻ kinh nghiệm để cho các bạn khỏi bị cái trở ngại như mình khi làm. Sau khi ví dụ như là nó chín rồi á, thì các bạn mở nắp ra cho nó khô từ từ lên để mình dễ lấy bánh ra. Mè mình trộn không đều, cho nên một cái thì rất là nhiều mè, một cái thì ít mè. Các bạn nhớ là trộn cho đều trước khi để đổ vô khung. Đó, mình dùng cái nắp nó phẳng cái mặt, nhưng mà lúc này mình chưa có kinh nghiệm, mình lật úp cái chảo lại, mình lấy nó ra. Tại vì làm bánh tráng không phải là bánh để mà cúng làm cúng hay gì, cái này là nướng, thành ra nó như bánh xèo, nó nổ nó rổ mặc kệ nó, không quan trọng, tại vì mình nướng lên nó cũng nổ bong bóng tùm lum mà. Một cái điều nữa là khi mà đổ bột vô là bạn phải dỡ cái chảo ra khỏi cái bếp, thì bột nó chưa đóng lại thì mình tráng nó mới dễ là nó ra một lớp đều nhau. Đó, cái đó là một kinh nghiệm sau khi mình làm 2-3 cái rồi mình mới thấy cái bột này dày rất là khó. Bây giờ mình có kinh nghiệm rồi này, mình đè xuống, mình lấy ra, mình không cần úp chảo nữa, bạn thấy không? Cái này hay ha, cái này không phải là mình nghĩ ra nha, của mấy cô và bạn đầu bếp á ở trên net thôi, mình thấy họ làm mình bắt chước mà cũng hay. Nhưng mà đơn giản là mình chỉ dùng cái nắp và nó bằng cái mặt, cái nắp mà vung lên là không có được. Vung lên đó thì cái viền nó phải dày dày thì cũng lấy được. Đó, bạn thấy không, khi mà mình không có để trên bếp á thì mình tráng nó cái chạy đều, tại vì bột quá đặc đi, mà pha thêm nước nữa là không được. Rồi kế tiếp là cũng đè nó xuống, một cái không được thì đè 2 cái. Rồi bạn thấy không, nó thẳng tưng. Còn nó không, mình ập bánh hơi dễ bị, có nhiều khi nó không có thẳng ra. Ập bánh qua cái độ phơi nó không có thẳng ra, mà mình làm lại 10 cái là 10 cái thẳng hết. Lâu lâu với lỡ tay với méo mó một cái. Đó, cái này giờ khỏe, bánh nó đều mà to, tại vì mình tráng ra tút tới cái viền ngoài. Ở trong mùa đông băng giá mà bạn vẫn làm bánh tráng được, bạn thấy không? Cái bánh này mình tráng ra là nó to vậy đó, nhưng mà khi mình để gần hít á, gần cái chỗ cái lò sưởi á, thì nó có cong que mẫn nhỏ lại. Mình không hiểu bạn dòm cái bột cái gạo mình phơi á, cái gạo mình xay ra mình thấy nó giống như cơm, nhưng mà thực ra mình đọc hết trên cái bao, đọc trước về sau mình không có thấy chỗ nào mà ghi là đã sấy đã gì rồi, đã chín rồi, mà sao không biết xay sao mà ra giống như cháo đặc á. Lần trước mình làm mình cũng bị lần rồi, lần này mình làm mình phải pha bột năng, mình thấy đó, mình ghi chú cho các bạn biết á. Đó, làm ra đó 600 gram mà mình đưa bạn là công thức là 300 gram thôi, ra được 12 cái, mình làm ra được 24 cái mà hư đâu cũng cả chục cái rồi, cũng là 5-6 cái rồi, 5-6 cái mình tráng trước á. Gỡ không được, một bề thì láng, một bề thì rổ, mình lật cái bề láng lên trên cho nó đẹp. Còn bánh tráng bỏ microwave một bề 2 cái mình bỏ một lần á, thì cỡ 30 giây rồi mình lật lại 30 giây nữa, tức là 1 phút mình nướng được 2 cái. Thế dễ dàng. Hồi xưa mà muốn ăn bánh tráng rất là khó khăn, bây giờ thì khỏe rồi. Người Quảng Nam mình á, thì mâm cơm cúng nào cũng có bánh tráng đi kèm hết, bánh tráng nướng. Mà hồi xưa kia là bánh tráng dày này đập với những cái mì lá thì thành ra bánh đập, ăn với mắm, không gọi là mắm nêm mà gọi là mắm cái.
Rồi cái món mì Quảng đặc trưng á thì không thể nào mà không có bánh tráng. Và tới mùa mía thì bánh này nướng lên chấm với đường non. Bây giờ mọi thứ thì chỉ còn là kỷ niệm thôi. Tiệm Á Đông bán đầy, nhưng mà tôi vẫn thích tự làm bùn thì đem bỏ vô microwave 30 giây là mình có món nhâm nhi với cái miền ký ức của mình. Xin mời các bạn, nếu ai thích thì làm thử, rất là dễ, không có cái gì khó khăn, cũng không cần phải là có những cái vỉ để phơi nắng hay này kia. Mình có thể làm trong cái phạm vi nhỏ của nhà bếp mình, là qua một đêm là hôm sau mình có cái bánh khô rồi. Mình chia sẻ công thức này đến với các bạn, mong các bạn làm thành công. Và bây giờ thì xin tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn trong những video kế tiếp. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Bye bye.